Có những ngày ta thấy mình như biến mất giữa cuộc đời. Không ai cần ta, không ai hiểu ta, và dường như cũng chẳng ai chờ đợi ta ở phía trước. Tay không còn nắm được điều gì, tâm trống rỗng như một mái nhà hoang sau cơn giông. Tương lai mờ mịt, những giấc mơ năm nào giờ chỉ là tiếng vọng yếu ớt trong lòng ngực. Bạn đã từng như thế chưa? Từng thức dậy giữa đêm, không vì ác mộng mà vì chính hiện thực đời mình quá lạnh lẽo. Từng lặng lẽ lau nước mắt trong bóng tối, vì không muốn ai thấy sự yếu đuối ấy. Từng tự hỏi, mình đã sai ở đâu? Cuộc đời này còn lại gì cho mình nữa? Nhưng bạn biết không, người ta không chết vì thất bại, người ta chết vì từ bỏ chính mình. Mỗi lần bạn gục xuống là một bài học, mỗi lần bạn mất trắng là một cơ hội để học lại từ đầu. Và bạn ơi, đừng sợ bắt đầu lại, vì biết đâu chính cái lần đứng dậy sau cùng ấy lại là lúc bạn sống thật nhất, vững vàng nhất và phi thường nhất. Người từng chạm đáy mới biết trân trọng mặt đất, người từng lạc trong bóng tối mới quý được ánh sáng bình minh. Cuộc sống không bắt ta phải hoàn hảo, nó chỉ mong ta đủ can đảm để bước tiếp, dù có ngã, dù có trầy xước, dù đôi khi chẳng còn ai đi cạnh bên. Bắt đầu lại không phải là yếu đuối, mà là một dạng mạnh mẽ rất yên lặng. Không cần ồn ào, không cần tuyên bố, chỉ cần một trái tim không chịu bỏ cuộc, một tâm hồn dám đứng lên, một bước chân dẫu run rẩy nhưng vẫn bước về phía trước. Và nếu bạn đang ở thời điểm tối tăm nhất của cuộc đời, xin hãy nhớ, bình minh luôn bắt đầu bằng màn đêm. Cuộc sống chẳng bao giờ đi đúng quỹ đạo ta vạch sẵn. Có những ngày bạn nghĩ mọi thứ đang ổn, nhưng chỉ một tin nhắn, một quyết định, một biến cố, tất cả có thể rơi vỡ ngay trong khoảnh khắc. Giấc mơ bạn từng ôm ấp 10 năm có thể bỗng dưng vụt tắt như ngọn nến trước gió. Tình yêu từng nghĩ là mãi mãi bỗng trở thành kỷ niệm bỏ quên trong hộp ký ức không ai dám mở lại. Sự nghiệp từng rực rỡ, từng khiến bạn kiêu hãnh, có thể đổ sập trong một đêm, để lại bạn trơ trọi giữa thành phố không còn ánh sáng. Nhưng rồi, chính trong những đêm đêm nhất đó, khi không còn gì để bám víu, bạn mới nhận ra thứ gì thực sự quan trọng. Bạn nhận ra tiền không thể mua lại những người từng yêu thương thật lòng. Bạn nhận ra danh tiếng chẳng thể xoa dịu được một tâm hồn đang chênh vênh. Bạn nhận ra mọi hào nhoáng bên ngoài đều có thể mất, nhưng thứ bạn không được phép đánh mất là chính mình. Sự sụp đổ đôi khi không phải dấu chấm hết, mà là một lời mời gọi bắt đầu lại. Một lần mất hết không phải bi kịch, mà là cơ hội để được bắt đầu lại với một tâm thế mạnh mẽ hơn, hiểu mình hơn, tỉnh thức hơn. Người ta ngã không phải để nằm mãi dưới đất, mà để học cách đứng lên, không cần ai đỡ. Người ta mất mát không phải để đau mãi, mà để học cách trân trọng những gì còn lại trong tay. Và đôi khi, chính sự khốn cùng ấy lại mở ra cho bạn một lối đi mới, nơi không còn ai điều khiển, nơi bạn tự lái đời mình bằng trái tim đã từng bị vỡ, nhưng vẫn đập vững vàng. Đức Phật từng dạy, vô thường là bản chất của cuộc đời này. Mọi thứ sinh ra đều sẽ đổi thay, tan biến. Điều quý giá nhất không phải là giữ mọi thứ mãi mãi, mà là giữ được tâm bình an trong những biến đổi không thể tránh. Ngã không đáng sợ, mất không đáng sợ. Chỉ có một điều thật sự khiến đời người rơi vào bóng tối, đó là không còn niềm tin để bắt đầu lại. Nên nếu bạn đang ở trong thời khắc tối tăm nhất, hãy nhớ, bóng đêm chỉ là khoảng lặng trước bình minh. Bạn có thể không làm lại được quá khứ, nhưng bạn luôn có thể làm lại chính mình. Và đôi khi, lần bắt đầu lại ấy sẽ là lần bạn sống thật nhất, đẹp nhất và đáng tự hào nhất trong đời. Bạn nghĩ rằng người thành công là người may mắn, là người có được sự thuận lợi ngay từ đầu, là người sinh ra trong đủ đầy nên chẳng bao giờ biết thế nào là ngã quỵ. Nhưng sự thật thì ngược lại, phía sau một người thành công là những đêm dài mất ngủ, là những ngày lòng quặn thắt vì thất vọng, là những lần gục xuống đất lạnh nhưng vẫn âm thầm đứng dậy bước tiếp. Họ không hơn bạn ở may mắn, họ hơn bạn ở chỗ không chịu để nỗi đau kéo dài thêm một ngày nào nữa. Họ không ngồi đó đợi phép màu đến, không đổ lỗi cho số phận, không mong ai đó đến nâng họ dậy. Họ chọn gạt nước mắt, lặng lẽ gom lại từng mảnh vỡ để dựng lại đời mình từ đầu. Họ chọn dọn sạch những vết thương cũ, không để quá khứ trở thành xiềng xích trói buộc hiện tại. Họ chọn gieo lại từng hạt giống tử tế,
Dù biết rằng có thể rất lâu nữa mới thấy mầm cây nảy nở, nhưng họ vẫn tin và vẫn gieo. Họ chọn bước đi dù bàn chân còn run rẩy, dù chẳng ai bên cạnh cổ vũ, dù phía trước vẫn mịt mù như sương. Vì họ hiểu một điều đơn giản nhưng vô cùng sâu sắc, rằng không ai có thể cứu mình ngoài chính mình. Không ai có thể trao cơ hội nếu mình không tự đứng lên và cho phép mình được làm lại. Họ không tự hào vì chưa từng ngã. Họ chỉ lặng lẽ sống với lòng biết ơn vì đã đủ can đảm để ngã rồi đứng dậy, gục rồi bước tiếp. Bắt đầu lại không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối, mà là minh chứng cho một nội tâm kiên cường, một trái tim dũng cảm biết vượt lên số phận. Bắt đầu lại không dễ, bởi bạn phải đối diện với nỗi sợ, với cái tôi tổn thương, với ánh mắt nghi ngờ của người đời. Nhưng nếu bạn vượt qua được tất cả những điều ấy, bạn sẽ mạnh hơn cả những gì mình từng nghĩ. Cuộc sống này không thiếu người thông minh, không thiếu người tài giỏi, nhưng lại rất hiếm người có đủ can đảm để bắt đầu lại từ con số 0 sau khi đã mất tất cả. Chỉ những người thật sự mạnh mẽ mới dám quay về con đường cũ, nơi từng khiến mình gục ngã, để bước tiếp với một tâm thế mới. Không còn hận thù, không còn than trách, chỉ còn lòng quyết tâm và tình yêu thương dành cho chính mình. Và bạn biết không, thế giới luôn ngã mũ trước những người biết đứng dậy sau thất bại, vì họ đã chạm đến bản lĩnh cao nhất của con người. Đó là sự vĩ đại trong âm thầm. Không cần phô trương, không cần nói nhiều, chỉ cần một hành động dứt khoát, một bước chân tiến về phía trước. Bạn đã hơn hàng triệu người vẫn còn đang chôn mình trong tiếc nuối. Cuộc sống sẽ không dễ dàng hơn, nhưng bạn sẽ trở nên vững chãi hơn. Nỗi đau sẽ không biến mất ngay, nhưng bạn sẽ học được cách ôm lấy nó mà không oán trách nữa. Và rồi, một ngày nào đó, bạn sẽ nhìn lại đoạn đường mình đi qua và mỉm cười đầy biết ơn, vì đã từng đủ can đảm để bắt đầu lại khi mọi thứ tưởng như đã kết thúc. Bắt đầu lại không phải là lựa chọn của người yếu đuối, mà là quyết định của người dũng cảm và trưởng thành. Đó không chỉ là một sự khởi đầu mới, mà là minh chứng hùng hồn rằng bạn đã vượt qua bóng tối của chính mình để bước vào ánh sáng. Có một nỗi sợ âm thầm theo bạn suốt cả cuộc đời. Nó không gào thét, không dữ dội, nhưng lại ngấm vào từng suy nghĩ, từng quyết định bạn đưa ra mỗi ngày. Đó không phải là nỗi sợ thất bại, mà là nỗi sợ sống thật với chính mình. Bạn không dám nói điều mình nghĩ vì sợ bị chê cười. Bạn không dám làm điều mình muốn vì sợ người khác không đồng tình. Bạn không dám bước đi trên con đường riêng vì sợ bị bỏ lại. Rồi ngày qua ngày, bạn sống một cuộc đời mà người khác kỳ vọng, nhưng trái tim bạn thì dần héo úa. Bạn mặc một chiếc mặt nạ tử tế để vừa lòng tất cả, nhưng lại quên hỏi chính mình rằng có thật là mình đang hạnh phúc không? Bạn ép mình mạnh mẽ nhưng lại gục ngã trong đêm. Bạn cười trước mặt người khác nhưng lại khóc trong lòng. Và tồi tệ hơn cả, bạn bắt đầu tin rằng sống thật là một điều nguy hiểm, rằng sống đúng với lòng mình là ích kỷ, là ngu ngốc. Bạn nhốt bản thân trong một cái lồng đẹp đã gọi là an toàn, mà không biết rằng tự do lớn nhất không nằm ở tiền bạc hay địa vị, mà nằm ở chỗ bạn có dám sống thật hay không. Sự giả tạo có thể giúp bạn tồn tại, nhưng chỉ sự chân thành mới giúp bạn sống đúng nghĩa. Bạn biết không, nỗi sợ không bao giờ biến mất, nhưng bạn có quyền chọn cách đối mặt. Hãy nhìn thẳng vào nó và bạn sẽ thấy đằng sau nó không có gì ngoài những ký ức cũ, những vết thương chưa lành, những lời phán xét không thuộc về bạn. Những giọng nói cũ vang vọng trong đầu bạn như lời nguyền: đừng làm nữa, mày sẽ lại thất bại, bắt đầu lại à, mày không đủ giỏi đâu, người như mày không xứng đáng có một cuộc sống hạnh phúc. Nhưng đó không phải là giọng nói của lương tri. Đó là tiếng vọng của những lần bạn bị tổn thương mà chưa kịp chữa lành. Là tiếng của người khác từng làm bạn đau, và bạn vô tình mang họ vào bên trong mình. Đã đến lúc phải trả lời những giọng nói ấy, không bằng lời nói, mà bằng hành động. Bằng cách đứng lên, làm lại và sống một cuộc đời mà bạn thật sự xứng đáng. Một cuộc đời không cần phải xin phép ai, không cần phải làm hài lòng cả thế giới, không cần phải giả vờ ổn chỉ để được yêu thương. Bạn không cần trở nên hoàn hảo, bạn chỉ cần trở nên thật. Không ai có thể sống hộ cuộc đời của bạn, không ai có thể chịu giùm bạn nỗi buồn khi đêm về, không ai có thể hiểu hết nỗi cô đơn
đang nằm sâu bên trong lòng bạn. Chỉ có bạn là người duy nhất biết mình thật sự cần gì, và cũng chỉ có bạn là người đủ quyền để thay đổi. Khi bạn dám sống thật, bạn sẽ ngạc nhiên nhận ra những gì mình từng sợ hóa ra không đáng sợ đến thế. Bạn sẽ bắt đầu thu hút những con người thật sự, những mối quan hệ tử tế, những điều giản dị nhưng đầy ý nghĩa. Bạn sẽ thấy bình yên không nằm ở những điều lớn lao, mà ở cảm giác mỗi ngày được sống đúng với lòng mình. Sống thật không phải để chứng tỏ, mà để được nhẹ nhàng. Sống thật không phải để được tung hô, mà để không phải gồng mình thêm một giây phút nào nữa. Và nếu bạn đang chênh vênh, đang hoang mang, đang lạc lõng giữa một thế giới đầy rối ren, hãy nhớ, không có gì quý giá hơn một đời sống mà bạn là chính bạn, từng giây, từng phút. Đó là hành trình không dễ, nhưng là hành trình đáng đi nhất. Vì ở cuối con đường ấy, bạn sẽ tìm thấy thứ quý giá nhất, tự do trong tâm hồn và sự bình an không ai lấy đi được. Mỗi ngày mới là một món quà mà cuộc đời gửi đến bạn, không cần biết hôm qua bạn là ai. Hôm nay, bạn vẫn có quyền bắt đầu lại. Trang giấy hôm qua có thể đầy lỗi sai, những vết mực nhỏ, những câu chữ dang dở, nhưng hôm nay là một trang giấy trắng, và bạn là người cầm bút. Bạn có quyền viết lại chính mình. Bạn có quyền đặt dấu chấm hết cho một chương cũ và bắt đầu một chương mới. Không ai ngăn được bạn, ngoại trừ chính bạn. Có thể hôm qua bạn là kẻ gục ngã, hôm qua bạn từng bị lừa dối, từng mất tất cả, từng đau đến tưởng chừng không thể đứng lên. Nhưng hôm nay, nếu bạn dám tin, bạn có thể trở thành người gieo mầm hy vọng, không chỉ cho mình mà còn cho cả người khác. Bạn có biết không, Jack Ma từng bị từ chối 30 công việc, thậm chí cả KC cũng không nhận ông. Nhưng ông không chọn đầu hàng, mà chọn khởi đầu lại với một ý tưởng nhỏ bé và lòng tin lớn. Và hôm nay, ông là người sáng lập một trong những tập đoàn thương mại điện tử lớn nhất thế giới. Walt Disney từng bị một tờ báo đuổi việc vì thiếu sáng tạo. Họ nói ông không có trí tưởng tượng, nhưng ông không để lời từ chối đó định nghĩa mình. Ông bắt đầu lại với một con chuột nhỏ và biến nó thành biểu tượng của tuổi thơ hàng tỷ người. Oprah Winfrey từng bị sa thải khỏi vị trí dẫn chương trình vì không hợp với truyền hình. Họ bảo cô không có tố chất, nhưng cô không để sự phán xét đó chôn vùi ước mơ. Cô bắt đầu lại bằng tất cả sự chân thật của mình. Và hôm nay, cô là một trong những biểu tượng quyền lực và truyền cảm hứng nhất thế giới. Bạn thấy không, họ cũng từng bị từ chối, từng thất bại, từng bị xem thường. Nhưng họ không gục ngã, họ không để quá khứ trói buộc tương lai. Họ hiểu rằng khởi đầu mới không phải đặc quyền của người thành công, mà là lựa chọn của người không chịu đầu hàng. Và bạn cũng có thể như vậy. Bạn không cần phải có mọi thứ để bắt đầu. Bạn chỉ cần có một lý do đủ mạnh để không từ bỏ. Có thể hôm nay bạn chỉ có một chút niềm tin mong manh, một tia sáng le lói giữa bóng tối. Nhưng nếu bạn giữ lấy nó, nuôi nó mỗi ngày bằng nỗ lực, kiên trì và lòng chân thành, thì một ngày kia, ánh sáng đó sẽ soi sáng cả cuộc đời bạn. Đừng chờ khi mọi thứ hoàn hảo mới bắt đầu. Hãy bắt đầu từ chỗ bạn đang đứng, bằng chính con người không hoàn hảo này. Và mỗi bước đi nhỏ sẽ gom lại thành hành trình lớn. Không ai có thể quay ngược thời gian, nhưng ai cũng có thể viết lại tương lai. Khởi đầu mới không đến từ may mắn, nó đến từ lựa chọn và sự can đảm. Bạn có thể vẽ lại mọi thứ nếu bạn cầm bút và dám viết. Bạn có thể sống lại một đời khác nếu bạn dám buông đời cũ. Đừng xem nhẹ một ngày mới, vì đôi khi chỉ một ngày dám bắt đầu lại cũng đủ thay đổi cả đời người. Khởi đầu lại không phải là chuyện của cảm hứng. Khởi đầu lại là một nghệ thuật, là một lựa chọn tỉnh thức, là một lộ trình phải đi bằng trái tim và hành động. Muốn bắt đầu lại đúng cách, trước hết bạn phải thừa nhận quá khứ. Không phải để gặm nhấm, không phải để oán trách, mà là để hiểu rõ rằng điều gì đã xảy ra thì đã xảy ra. Mọi tổn thương, thất bại, dại khờ đều là một phần của bạn. Hãy nhìn nó như một cơn bão đã đi qua, không còn để sợ, nhưng đủ để học. Thừa nhận không phải là bám víu, cũng không phải là phủ nhận, mà là đứng lên từ chính chỗ mình đã ngã. Không xóa đi quá khứ, nhưng cũng không cho phép nó điều khiển tương lai. Sau đó, hãy bắt đầu gieo hạt tích cực,
Không cần làm những điều vĩ đại, chỉ cần bắt đầu từ những việc nhỏ, đơn giản nhưng đều đặn. Đọc một trang sách mỗi ngày, dành 5 phút ngồi thiền để nghe lại nhịp đập của chính mình. Dậy sớm hơn 15 phút, hít thở chậm rãi dưới ánh bình minh. Tập một bài thể dục nhẹ, không vì dáng mà vì sức sống. Buông một lời phán xét, nhường một ánh mắt dịu dàng để trái tim mình bớt sân si. Chúng ta không thể thay đổi cuộc đời chỉ bằng một lần thay đổi lớn, nhưng chúng ta có thể xây lại cuộc đời bằng nghìn hành động nhỏ mỗi ngày. Và một điều cực kỳ quan trọng là hãy chọn đúng người đồng hành. Bạn không thể leo lên đỉnh núi với người luôn kéo bạn xuống. Đừng chia sẻ giấc mơ của mình với người luôn nhìn bạn bằng ánh mắt nghi ngờ. Hãy gần gũi với người truyền cho bạn cảm hứng sống, người nâng bạn lên khi bạn chực ngã, người nhìn thấy ánh sáng trong bạn ngay cả khi bạn thấy mình tối tăm nhất. Đôi khi, chỉ một lời nói tích cực cũng có thể cứu rỗi một ngày mệt mỏi, và ngược lại, một lời tiêu cực có thể đẩy bạn lùi thêm nhiều bước. Hãy chọn kỹ người ở cạnh, bởi khởi đầu lại là hành trình không dành cho kẻ yếu lòng. Cuối cùng, hãy học cách kiên trì hơn cảm xúc. Cảm xúc là thứ thay đổi mỗi ngày. Hôm nay bạn hừng hực khí thế, mai có thể lại muốn buông bỏ. Nhưng nếu bạn để cảm xúc lái cuộc đời, bạn sẽ chỉ đi vòng tròn. Hãy để hành động là bánh lái. Dù mưa, dù nắng, dù lòng có chùng xuống, vẫn bước đều về phía trước. Bắt đầu lại không có nghĩa là phải làm thật nhiều, thay đổi thật lớn, mà là kiên định với những điều tử tế bạn chọn mỗi ngày, và dám đi tiếp dù đôi khi chẳng thấy kết quả ngay lập tức. Cuộc sống không thưởng cho người bắt đầu nhanh, mà thưởng cho người bền bỉ, biết làm đúng và làm đến cùng. Đừng mong ngày mai khác nếu hôm nay bạn vẫn sống như hôm qua. Cuộc sống này chỉ có một lần. Chúng ta không thể sống hai cuộc đời, không thể lùi lại để sửa chữa những điều đã qua. Mỗi khoảnh khắc, mỗi bước đi đều là cơ hội để viết tiếp câu chuyện của chính mình. Vậy thì tại sao không bắt đầu lại? Tại sao không đứng dậy và làm lại, dù những vết thương còn chưa lành, dù cơn sóng còn chưa dứt? Bởi vì bạn chỉ có một cuộc đời này, và điều duy nhất bạn có thể quyết định là sống như thế nào trong khoảng thời gian ngắn ngủi ấy. Đừng để khi đứng trước bức tường cuối cùng của cuộc đời, bạn phải thốt lên hai chữ giá như tôi dám làm, giá như tôi dám bắt đầu lại, giá như tôi đã sống trọn vẹn hơn. Bắt đầu lại không cần phải hoàn hảo, chỉ cần bạn thành thật với chính mình, chỉ cần bạn dũng cảm thêm một lần nữa thôi. Hãy đối diện với nỗi sợ, đối diện với những gì còn dang dở trong lòng, bởi chỉ khi bạn đối diện với nó, bạn mới có thể bước qua nó. Có thể bạn chưa sẵn sàng, có thể bạn vẫn còn bối rối, nhưng đừng để nỗi lo lắng ngăn bạn bước tiếp. Hãy bước đi, dù đôi chân có mỏi mệt, dù đôi mắt có đẫm lệ. Bởi một ngày nào đó, bạn sẽ nhận ra chính những bước đi ấy đã tạo nên con đường mới, con đường của sự tự do, của những cơ hội mà bạn chưa từng nghĩ đến. Rồi mọi cánh cửa sẽ mở ra. Mỗi lần bạn đứng dậy là một lần cuộc sống trở lại với bạn, mạnh mẽ và đầy ý nghĩa. Mỗi lần bạn dám bắt đầu lại là mỗi lần bạn trao cho mình cơ hội để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Đừng lo sợ rằng quá muộn, đừng nghĩ rằng đã bỏ lỡ quá nhiều. Bởi vì tất cả những gì bạn cần làm chỉ là bắt đầu lại. Vì cuộc đời này chỉ có một lần, và bạn hoàn toàn có thể sống cuộc đời ấy theo cách mà bạn muốn. Hãy bắt đầu lại và hãy sống thật trọn vẹn. Nếu hôm nay bạn ngã, đừng vội kết luận rằng cuộc đời bạn đã hết. Đừng vội để nỗi đau hay thất bại hiện tại làm bạn từ bỏ. Có thể đó chỉ là đoạn mở đầu cho một chương mới thật rực rỡ, một bước ngoặt của sự thay đổi mà bạn chưa từng nghĩ đến. Hãy nhớ, mỗi lần bạn đứng lên là một lần bạn mạnh mẽ hơn trước. Mỗi lần bạn vươn lên từ những khó khăn, bạn đang viết lại câu chuyện cuộc đời mình bằng chính sự kiên cường và lòng dũng cảm của mình. Hãy bắt đầu lại, bởi vì bạn xứng đáng với một cuộc đời tốt hơn, một cuộc sống tràn ngập ánh sáng, niềm vui và hy vọng. Chỉ cần bạn dám bước đi, chỉ cần bạn dám sống thật với chính mình, thì mọi thứ sẽ mở ra. Vì cuộc sống này chỉ có một lần, và bạn xứng đáng để sống nó trọn vẹn, một cách tự do và không hối tiếc. Hãy bắt đầu lại, vì bạn xứng đáng với một cuộc đời tốt hơn.
Cảm ơn các bạn đã dành thời gian quý báu của mình để xem hết nội dung bài học triết lý này. Nếu xem cảm thấy hay và hữu ích thì hãy đăng ký theo dõi kênh Cổ Nhân Xưa của chúng tôi để hàng ngày xem nhiều bài học hay và sâu sắc. Chào tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong nội dung tiếp theo. Các bạn đang nghe triết lý tại kênh Cổ Nhân Xưa.